Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 11 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Nga chặn đầu máy bay trinh thám của Mỹ trên Thái Bình Dương. Ông Trump chúc ông Biden không buồn ngủ khi gặp Tổng thống Nga. Tổng thống Pháp kêu gọi NATO ưu tiên đối phó Nga thay vì Trung Quốc. Úc kêu gọi WTO trừng phạt, Trung Quốc liền đáp trả gay gắt. Ông Biden tuyên bố Mỹ sẽ là kho vũ khí vaccine, hỗ trợ các nước nghèo vô điều kiện. Mãn nhãn với hiện tượng nhật thực vòng tròn lửa ảo diệu. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Bộ Quốc phòng Nga hôm qua ngày 10 tháng 6 cho biết, một tiêm kích của nước này đã chặn đầu máy bay do thám của Mỹ ở Thái Bình Dương, giữa lúc Nga đang tập trận hải quân lớn ở khu vực. Cụ thể, Moscow khẳng định rằng máy bay Mỹ đã đi vào không phận do Nga kiểm soát, buộc hạm đội Thái Bình Dương của Nga phải điều tiêm kích Su-35 xuất kích can thiệp. Sau đó, phi công Nga xác định mục tiêu là máy bay trinh thám RC-135 của không quân Mỹ và đã giám sát nó trở về vùng trời quốc tế. Trang tin Newsweek đã liên hệ, nhưng phi đội Thái Bình Dương của không quân Mỹ không khẳng định hay phủ nhận sự việc nói trên. Một chỉ huy cho biết, không quân Mỹ cam kết đảm bảo một khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Chúng tôi sẽ tiếp tục các hoạt động tuần tra theo luật pháp quốc tế ở không phận quốc tế. Trong thời gian gần đây, máy bay của Nga và Mỹ liên tục chạm mặt ở biên giới. Chỉ huy lực lượng Hoa Kỳ ở Bắc Mỹ cho biết, Nga đã nhiều lần điều máy bay ném bom tiến sát không phận Alaska. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng đưa ra khẳng định tương tự, đó là máy bay ném bom của Mỹ dường như đang muốn dằn mặt Nga với tần suất cao hơn. Các động thái tương tự giữa hai cường quốc diễn ra thường xuyên trên biển Baltic. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 11 tháng 6 đã chúc Tổng thống Biden may mắn trong cuộc gặp sắp tới với người đồng cấp Nga Vladimir Putin ở Thụy Sĩ. Đồng thời, ông Trump cũng nhắc ông Biden nhớ tỉnh táo, gửi lời chúc may mắn đến ông Biden khi làm việc với Tổng thống Putin. Đừng buồn ngủ ngay giữa cuộc họp nhé, và hãy gửi cho ông Putin lời chúc tốt lành ấm áp nhất của tôi, trích lời ông Trump viết trong một email. Trong chiến dịch tranh cử năm 2020, ông Trump từng gọi đối thủ Biden là Joe ngủ gật và thường xuyên công kích về sự minh mẫn của chính trị gia đảng Dân Chủ. Ông Biden đang có chuyến công du đầu tiên đến châu Âu trên cương vị tổng thống. Hiện nhà lãnh đạo Mỹ đang tham gia họp G7 ở Anh, sau đó sẽ gặp gỡ nữ hoàng Anh vào cuối tuần này, tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO ở Bỉ, và đến thứ Tư tuần sau sẽ có cuộc gặp đối thoại vô cùng quan trọng với Tổng thống Nga ở Geneva, Thụy Sĩ. Chưa rõ ông Biden và ông Putin có tổ chức họp báo chung trong khuôn khổ cuộc họp hay không. Vào hôm 9 tháng 6, trước thềm chuyến công du, ông Biden cũng tuyên bố Washington không cố tình gây xung đột với Moscow, nhưng sẽ phản ứng một cách uy lực và kiên quyết nếu chính phủ Nga còn tiếp tục những hành động có hại. Ông Biden dự kiến sẽ chất vấn người đồng cấp Putin về việc Nga can thiệp bầu cử, tấn công mạng, bóp nghẹt nhân quyền và kích động xung đột với Ukraine. Trước đó, Tổng thống Putin từ chối mọi cáo buộc về can thiệp vào tình hình chính trị Mỹ. Đón tiếp Tổng thống Biden đến Anh tham gia cuộc họp G7, Thủ tướng Boris Johnson đã ca ngợi chính quyền của tân Tổng thống Mỹ là một làn gió mới vì ông Biden muốn hợp tác với Anh trong hàng loạt vấn đề lớn, từ biến đổi khí hậu, đại dịch Covid-19 đến vấn đề an ninh. Thủ tướng Johnson nhấn mạnh, chúng tôi đang nỗ lực làm việc cùng nhau. Đây là một làn gió mới. Chúng tôi đã trải qua một phiên thảo luận dài về hàng loạt vấn đề. Người đứng đầu chính phủ Anh cũng hạ thấp sự khác biệt với Washington về ảnh hưởng của việc Anh rời Liên minh châu Âu EU, hay gọi là Brexit, đối với hòa bình tại Bắc Ireland, và nhấn mạnh rằng Mỹ, Anh và EU hoàn toàn hòa hợp trong việc tìm kiếm các giải pháp nhằm bảo vệ thỏa thuận hòa bình thứ 6 tốt lành kỷ năm 1998. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron mới đây nêu quan điểm NATO vẫn cần phải xác định rõ ràng các ưu tiên chiến lược. Chúng ta cần biết những đối thủ chính của mình là ai và ở đâu, trích lời ông Macron tuyên bố. Sau đó, Tổng thống Pháp kêu gọi NATO vạch rõ chiến lược ứng phó với Nga thay vì ưu tiên Trung Quốc. Tổng thống Pháp cho rằng Nga đã và đang thực hiện nhiều vụ xâm lược tấn công mạng và những hành vi đe dọa trên khắp châu Âu. Ông Macron cũng tỏ ý muốn cân bằng trong cuộc chiến đối đầu không khoan nhượng giữa hai siêu cường Mỹ-Trung. Ông cho rằng nước Pháp và hy vọng là cả Liên minh châu Âu sẽ không bao giờ nhượng bộ trở thành chư hầu của Trung Quốc. Tuy nhiên, cũng không nhất thiết liên kết chặt chẽ với Mỹ trong vấn đề phòng thủ Ấn Độ-Thái Bình Dương. Ông Macron tiếp tục kêu gọi NATO hành động quyết liệt hơn với Nga sau gần một năm tuyên bố rằng tổ chức này đã chết não và trở nên lạc hậu lỗi thời. Trung Quốc hôm 10 tháng 6 tuyên bố nước này luôn tuân thủ nghiêm ngặt các điều luật của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO sau khi Thủ tướng Úc thề rằng sẽ đưa ra vấn đề mâu thuẫn với Bắc Kinh, kiến nghị lên WTO và kêu gọi tổ chức này cùng G7 trừng phạt Trung Quốc.
Cụ thể, vào hôm qua ngày 10 tháng 6, Thủ tướng Morrison nói trong cuộc phỏng vấn trên radio là chính phủ của ông sẽ gửi phản đối về những lệnh trừng phạt mà Trung Quốc áp đặt lên mảng hàng lúa mạch và rượu vang của Úc. Mối quan hệ Úc-Trung đã trở nên rất căng thẳng kể từ khi Canberra cấm tập đoàn viễn thông khổng lồ Huawei của Trung Quốc tham gia vào mạng lưới 5G năm 2018. Sau đó, Úc còn kêu gọi điều tra nguồn gốc COVID-19 xuất phát đầu tiên ở Vũ Hán. Ngay lập tức, Bắc Kinh tung đòn đáp trả bằng các lệnh trừng phạt thương mại, bao gồm áp thuế nặng đối với rượu và lúa mạch, hạn chế nhập khẩu thịt bò, nho và than của Úc. Hoa Kỳ chỉ trích những hành động này của Bắc Kinh là bắt nạt cưỡng ép kinh tế. Trong khi đó, Úc tuyên bố sẽ không cúi đầu trước sức ép của Trung Quốc và đã tìm các cơ sở pháp lý để cứu vãn thiệt hại hàng tỷ đô la do đòn trừng phạt của Bắc Kinh. Tuy nhiên, do các kiến nghị mà Úc gửi lên WTO sẽ tốn nhiều năm xử lý, Thủ tướng Morrison đã kêu gọi các nước G7 nhanh chóng cải cách tổ chức thương mại này. Tổng thống Biden hôm qua đã chính thức tuyên bố sẽ chia sẻ 500 triệu liều vaccine Pfizer cho những nước nghèo nhất thế giới mà không cần bất kỳ điều kiện nào để giúp toàn cầu chống lại đại dịch COVID-19. Hoa Kỳ sẽ cung cấp nửa tỷ liều vaccine mà không cần điều kiện nào, không có điều kiện nào kèm theo. Việc viện trợ vaccine của chúng tôi không gây sức ép đòi hỏi phải đền đáp hay có sự nhượng bộ nào. Chúng tôi hành động như vậy để cứu lấy những sinh mạng. Phát biểu tại thị trấn miền biển Cardiff Bay của Anh trước thềm cuộc họp G7, ông Biden cũng cho rằng việc Mỹ mua và tặng 500 triệu liều vaccine đã mở ra một nền tảng cho các nước giàu mạnh khác cùng chia sẻ, hỗ trợ cho những nỗ lực tiêm chủng toàn cầu. Ông Biden tuyên bố Mỹ sẽ trở thành kho vũ khí vaccine của thế giới. Được biết, chương trình quyên góp vaccine lớn nhất thế giới đã tốn của Washington khoảng 3,5 tỷ đô la và gây áp lực cho các nhà lãnh đạo G7 có hành động tương tự. Theo Reuters, đến hiện tại chỉ có những nước giàu mới có tốc độ tiêm chủng nhanh, bao gồm Mỹ, châu Âu, Israel và Bahrain. Trong số gần 8 tỷ người trên thế giới, khoảng 2,2 tỷ người đã được tiêm ít nhất một liều vaccine. Một thông tin nóng ở nơi diễn ra hội nghị G7 ở thị trấn nước Anh là khách sạn của phái đoàn Đức đã phải đóng cửa do có nhân viên nhiễm COVID-19 vào ngày 10 tháng 6. Cụ thể, khách sạn Oval ở thị trấn Stanley, miền Tây Nam nước Anh đã phải đóng cửa tạm thời theo khuyến nghị của cơ quan y tế và giới chức địa phương. Trong số những khách lưu trú ở khách sạn bao gồm nhân viên an ninh cho đại diện Đức và một nhóm phóng viên đài truyền hình Mỹ. Người phát ngôn cho khách sạn Oval nói rằng họ sẽ mở cửa lại sau khi dọn dẹp và khử khuẩn toàn bộ khuôn viên và khách sạn hoàn toàn có đủ điều kiện để hoàn thành sớm việc này. Khách sạn Oval cho biết rất xin lỗi vì sự bất tiện, nhưng ở thời điểm hiện tại, sự an toàn của các nhân viên và mọi người mới là quan trọng nhất. Nhà thờ chính tòa quốc gia Washington và thủ đô nước Mỹ đã rung chuông 600 lần vào chiều mưa ngày 10 tháng 6. Mỗi tiếng chuông là tưởng niệm cho 1.000 người Mỹ đã qua đời vì đại dịch COVID-19. Số người Mỹ tử vong trong 15 tháng qua do nhiễm virus đã lên khoảng 600.000 người, mặc dù chiến dịch tiêm chủng thành công và giúp giảm xuống tỷ lệ lây nhiễm và tử vong. Khoảng 52% người Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine, theo cơ quan CDC cho biết, trong đó bao gồm 42,5% đã hoàn tất tiêm chủng. Sở Y tế bang Bihar của Ấn Độ đã nâng con số tử vong vì nhiễm COVID-19 ở địa phương từ hơn 5.400 người lên 9.400 trường hợp vào ngày 9 tháng 6. Theo đó, khoảng 4.000 người bệnh đã tử vong vào tháng trước nhưng không được báo cáo. Một quan chức y tế cho biết đang điều tra nguyên nhân của sự thiếu sót trầm trọng này. Ông cho rằng việc giám sát lỏng lẻo ở các bệnh viện tư nhân chính là yếu tố gây ra sai phạm. Vụ việc này cũng làm tăng thêm các mối lo ngại về tính minh bạch, chính xác của giới chức Ấn Độ về thống kê số ca nhiễm và tử vong vì COVID-19. Ấn Độ công bố chính thức là khoảng 359.000 người tử vong, nhưng báo Mỹ New York Times ước tính con số thực tế phải lên tới 1,6 triệu người. New Delhi đã bác bỏ những ước tính này là phóng đại. Việc thống kê kém chính xác của Ấn Độ một phần lớn là do 2/3 dân số sống ở nông thôn, nơi điều kiện y tế và công tác xét nghiệm còn có rất nhiều hạn chế. Nhiều quốc gia Bắc bán cầu vào hôm qua ngày 10 tháng 6 đã có dịp chứng kiến hiện tượng thiên văn ảo diệu là nhật thực vòng tròn lửa. Và đây là những hình ảnh mãn nhãn của vòng tròn lửa ở bang New Jersey của Mỹ. Hiện tượng nhật thực vòng tròn lửa hình khuyên diễn ra khi mặt trời, mặt trăng và trái đất sẽ nằm trên cùng một đường thẳng. Nhưng mặt trăng không thể che kín mặt trời do nằm xa trái đất hơn mọi khi trên quỹ đạo hình elip, nên tạo ra một vành sáng nhỏ có hình chiếc nhẫn. Đây là sự kiện nhật thực đầu tiên trong năm, lần tiếp theo sẽ là nhật thực toàn phần diễn ra vào ngày 4 tháng 12. Cappadocia, một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất thế giới của Thổ Nhĩ Kỳ, đang đón lượng khách trong nước và quốc tế tăng dần lên sau khi chính phủ nới lỏng hạn chế chống Covid-19 và tái mở cửa du lịch. Cappadocia nổi tiếng với những ngọn núi lửa, thung lũng và khinh khí cầu ngắm cảnh tuyệt đẹp. Đây cũng là vùng đất giàu bản sắc văn hóa và lịch sử của người Thổ Nhĩ Kỳ.
Các chuyên gia kỳ vọng trong cao điểm du lịch mùa hè này, lượng khách sẽ tăng 50% so với cùng kỳ năm ngoái. Do chính sách của Thổ Nhĩ Kỳ và nhiều nước châu Âu cũng đã triển khai tiêm chủng rất nhanh, cho phép người dân ra nước ngoài du lịch. Khu vực Cappadocia đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.